Trong thế giới nơi mọi người khát khao tìm kiếm sự chắc chắn, thì thị trường lại luôn trả lời bằng sự ngẫu nhiên. Và trong cái bất định ấy, một số ít trader không đi tìm sự kiểm soát tuyệt đối, mà đi tìm sự buông bỏ tỉnh thức. Không phải để chiến thắng thị trường, mà để hiểu chính mình. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ nói về lệnh thắng, lệnh thua, mà là hành trình đi sâu vào tâm lý, tư duy và chiều sâu bản thể của một trader. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau ngồi lại, lặng lẽ chiêm nghiệm một chủ đề then chốt mà hầu hết các trader thường bỏ qua. Tâm lý chấp nhận tính ngẫu nhiên của thị trường. Hãy thở sâu, buông bỏ mong cầu và cùng tôi bước vào cuộc đối thoại giữa lý trí, cảm xúc và sự tỉnh thức. Tâm lý chấp nhận tính ngẫu nhiên của thị trường. Khi buông tay khỏi ảo tưởng kiểm soát, bạn mới chạm vào sự tự do đích thực trong trading. Bước đầu tiên của tự do, nhận ra bạn không thể kiểm soát thị trường. Trong thế giới hiện đại đầy thuật toán, robot và dữ liệu tốc độ cao, thật dễ để rơi vào ảo tưởng rằng chỉ cần đủ thông minh, đủ công cụ, bạn có thể đọc vị thị trường. Nhưng sự thật là, thị trường không vận hành theo ý bạn, và cũng không vận hành theo ý bất kỳ ai. Nó là một hệ thống phức tạp, nơi hàng triệu biến số giao thoa, phản ứng, tạo nên sự hỗn loạn có trật tự. Đôi khi giá tăng mà không có lý do, đôi khi tin tốt lại làm giá sụt. Đó không phải là sai lầm hệ thống, đó chính là tính ngẫu nhiên. Chấp nhận tính ngẫu nhiên không phải là đầu hàng, mà là buông bỏ ảo tưởng kiểm soát để bắt đầu sống và giao dịch trong sự thật. Khi bạn hiểu rằng một lệnh thua không đồng nghĩa với sai và một lệnh thắng không đồng nghĩa với đúng, bạn mới thực sự bước vào thế giới của trading chuyên nghiệp. Lý trí là la bàn, kỷ luật là thuyền, nhưng tâm thức mới là đại dương. Bạn có thể sở hữu hệ thống giao dịch tỷ lệ thắng cao, bạn có thể viết ra hàng tá nguyên tắc vàng, bạn có thể học hết mọi kiến thức kỹ thuật. Nhưng nếu tâm bạn chưa an, bạn sẽ luôn phá vỡ chính những gì bạn đã đặt ra. Tâm lý giao dịch không chỉ là học cách kiểm soát cảm xúc, nó là hành trình quan sát chính mình, là hiểu vì sao mình vội vã vào lệnh, vì sao mình không dám cắt lỗ, vì sao mình ham gồng lời. Trader giỏi không phải là người lý trí nhất, mà là người có tâm thức sâu sắc nhất. Tâm thức là nơi bạn lắng nghe nỗi sợ, đối mặt với cái tôi và vượt qua ham muốn chiến thắng bằng mọi giá. Tâm thức là nơi bạn thôi chiến đấu với thị trường để bắt đầu hòa điệu với nó. Tâm lý hậu giao dịch, đánh giá không phán xét. Nhiều trader giỏi sụp đổ không phải vì chiến lược tệ, mà vì tâm lý sau giao dịch không được làm sạch. Một lệnh thua khiến họ dằn vặt, một lệnh thắng khiến họ chủ quan. Cả hai đều dẫn đến hành động sai lầm trong tương lai. Một nhà giao dịch trưởng thành là người biết nhìn lại mỗi lệnh như một nhà khoa học, đã tuân thủ quy trình chưa? Có hành động theo cảm xúc không? Quản lý vốn có đúng không? Không có chỗ cho tự trách hay tự mãn, chỉ có dữ kiện, bài học và cải tiến. Điều tuyệt vời là khi bạn xem giao dịch như một phòng thí nghiệm, nơi bạn không cần đúng mà chỉ cần hiểu rõ điều gì đang xảy ra, bạn sẽ dần trở thành người học trò giỏi nhất của thị trường. Quản lý vốn, vũ khí tàng hình của sự trường tồn. Trong một thế giới đầy cám dỗ kiếm tiền nhanh, quản lý vốn là nghệ thuật đi ngược dòng. Đó là lời thì thầm của sự khôn ngoan. Hãy sống sót trước đã, rồi bạn sẽ có cơ hội thắng lớn sau này. Bạn có thể có chuỗi thua 10 lệnh liên tiếp, nhưng nếu mỗi lệnh chỉ rủi ro 1% tài khoản, bạn vẫn còn nguyên động lực để tiếp tục. Quản lý vốn là biểu hiện cao nhất của sự khiêm tốn. Bạn thừa nhận mình không thể biết trước điều gì, nên bạn chuẩn bị cho điều tệ nhất và vẫn vững vàng khi nó đến. Quản lý vốn không hào nhoáng, nhưng chính vì vậy, nó là vũ khí thầm lặng giúp bạn tồn tại đủ lâu để trưởng thành. Giao dịch không phải là trò chơi may rủi, mà là nghề nghiệp cần sự tôn trọng. Sự khác biệt giữa cờ bạc và giao dịch không nằm ở chỗ bạn thắng hay thua, mà nằm ở chỗ bạn có hệ thống, có nhật ký, có đánh giá và học hỏi không. Cờ bạc phụ thuộc vào cảm xúc nhất thời, giao dịch chuyên nghiệp phụ thuộc vào kỷ luật và tính hệ thống. Một bác sĩ không cứu được mọi bệnh nhân, nhưng vẫn là bác sĩ giỏi nếu họ tuân thủ quy trình, học hỏi không ngừng và giữ tâm trong sáng. Trader cũng vậy. Bạn không cần thắng mọi lệnh, nhưng bạn cần trung thực với chính mình và kiên trì cải thiện sau mỗi lần thất bại. Trading là tấm gương trung thực nhất. Nó phản chiếu lòng tham, nỗi sợ, sự thiếu kiên nhẫn và cả cái tôi của bạn.
Nếu bạn dám nhìn vào gương đó, bạn không chỉ trưởng thành trong trading mà còn trong cuộc sống. Giao dịch trong trạng thái tỉnh thức, nghệ thuật của sự hiện diện. Tỉnh thức không phải là trốn tránh cảm xúc. Tỉnh thức là nhận diện cảm xúc và hành động không bị chi phối bởi nó. Khi bạn cảm thấy sợ hãi, bạn không gồng lệnh. Khi bạn hưng phấn, bạn không phá vỡ nguyên tắc. Tỉnh thức là quay về với hơi thở, với khoảnh khắc hiện tại. Là nhắc mình rằng tôi không cần thắng ngay, tôi chỉ cần đúng quy trình. Và rồi bạn chọn không vào lệnh vì thị trường gọi mời, mà vào lệnh vì đúng thời điểm. Tỉnh thức không làm bạn thắng nhiều hơn ngay lập tức, nhưng giúp bạn thua ít hơn, ổn định hơn và đi xa hơn. Đó chính là sức mạnh thực sự của một trader chánh niệm. Hành trình không có đích đến, nhưng đầy những cột mốc trưởng thành. Việc chấp nhận tính ngẫu nhiên không phải là việc bạn làm một lần rồi xong. Nó là hành trình bạn phải ôn lại mỗi ngày, qua mỗi cú sốc tâm lý, mỗi chuỗi lệnh thắng, mỗi đêm trắng vì tiếc nuối. Sẽ có lúc bạn muốn kiểm soát, muốn khẳng định bản thân, muốn chiến thắng bằng cái tôi. Nhưng rồi, nếu bạn biết quay về với tâm thế buông bỏ và chấp nhận, bạn sẽ thấy mình vừa bước thêm một bậc thang trên hành trình tiến hóa. Trading không phải là nơi để bạn chứng minh mình tài giỏi. Nó là nơi bạn học cách hiểu chính mình, rèn luyện bản thân và sống thật với những giá trị cốt lõi. Ngẫm lại, thị trường là một vũ trụ vô định, nhưng chính trong sự vô định đó, bạn tìm thấy chính mình. Và trong khoảnh khắc bạn thôi cố gắng thắng thị trường mà bắt đầu sống trọn từng nhịp thở của nó, bạn đã là người chiến thắng, không phải bằng tài khoản, mà bằng sự trưởng thành. Giao dịch là nghệ thuật sống giữa sóng, không bị cuốn trôi mà vẫn giữ được phương hướng. Bạn sẽ không bao giờ thực sự làm chủ được thị trường. Nhưng nếu bạn đủ khiêm nhường để lắng nghe, đủ tỉnh táo để chấp nhận và đủ vững tâm để bước đi, thì thị trường sẽ dạy bạn bài học quý giá nhất, bài học về chính mình. Trading không phải là con đường để làm giàu nhanh. Trading là một chiếc gương trung thực đến tàn nhẫn, phản chiếu từng rung động nhỏ nhất trong tâm trí bạn. Và nếu bạn kiên trì đi qua sự hỗn loạn, bạn sẽ thấy không phải lợi nhuận mà sự trưởng thành nội tâm mới là phần thưởng lớn nhất mà trading mang lại. Hãy tiếp tục vững bước, không phải để chiến thắng, mà để trở thành phiên bản trầm tĩnh, sâu sắc và sáng suốt hơn của chính bạn sau mỗi giao dịch. Đừng quên đăng ký kênh Ngẫm Trading, nơi mỗi video là một lần lắng nghe lại hơi thở của thị trường và cũng là hơi thở của chính tâm hồn bạn. Hẹn gặp lại bạn ở những cuộc ngẫm tiếp theo.